Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, trưởng giáo Yêu Kiếm Tông đã đưa cho mọi người ở sân một bí thuật thượng cổ của truyền thừa yêu kiếm. Thấy vậy, tất cả đám người ở đó đều nhanh chóng thi nhau ra lấy, cả U Thiên Tuyết, Diệp Vô Đạo và Diệp Hiền Chất chỉ có Tần Trần là ngoại lệ. Ngay khi vừa thi triển được một lúc, đám người xung quanh liền lần lượt bị nội thương và bạo. Về phía U Thiên Tuyết, Tần Trần đã can ngăn dừng tu luyện kịp thời. Sau đó, đám người còn lại nhìn về phía trưởng giáo Yêu Kiếm Tông rồi nói, tông chủ, chuyện này rốt cuộc là như thế nào? Hắn thấy thế vội cười đáp, chư vị, bản tọa quên nói cái này, bí thuật chưa hoàn thiện này cực kỳ đáng sợ, nếu kiếm pháp của bản thân không đủ mạnh, một khi cưỡng ép tu luyện, sẽ dẫn đến nội thương. Vẻ mặt hắn lúc này cũng có chút ái ngại, xua tay lên và nói, các ngươi hãy điều tra xem võ giả nào đã thiệt mạng. Họ đều vì Yêu Kiếm Tông ta mà bỏ mạng ở đây, không có tiếng tăm gì, ta sẽ bồi thường đầy đủ. Nghe được lời này, vài tên lính bắt đầu tiến hành điều tra. Còn Tần Trần lúc này đem ngự kiếm của mình ra thi triển, tại hắn có cảm giác sức mạnh của mình và bí thuật cổ kia đang dung hòa. Sau đó, hắn nói, ta nhất định phải có được bí kỹ này. Rất có thể bí cái chưa hoàn thiện này có liên hệ nào đó với ngự kiếm thuật. Lập tức, Tần Trần đem bí thuật ấy tu luyện triệt để nhưng vẫn chưa thành công được. Hàn Phi thấy thế liền nghĩ, tiểu tử này quả thật ghê gớm, chờ hắn vào yêu kiếm truyền thừa ta sẽ cho hắn biết hậu quả đắc tội ta. Chấn động với một tiếng nổ, yêu kiếm truyền thừa cuối cùng cũng mở ra. Ngay lúc này, đám người hô nhau vào xem cỗ sức mạnh ấy. Trưởng giáo Yêu Kiếm Tông liền tuyên bố, chư vị, bây giờ yêu kiếm truyền thừa đã mở ra, hy vọng mọi người có thể thu hoạch được thành quả xứng đáng. Lời nói vừa dứt, từng đoàn võ giả thi nhau xông về phía trước, có cả tứ đại đệ tử Yêu Kiếm Tông và Đỗ Thanh Thành. Có một vài thanh niên tiến vào đã đâm phải kết giới kiếm ý và ngã xuống. Còn Hàn Phi và Đỗ Thanh Thành vẫn đi thong thả và cười nói, bài đơn giản như vậy sao có thể không qua được, các vị, ta đi trước một bước. Lời nói vừa dứt, Hàn Phi và Đỗ Thanh Thành đi vào trong phía kiếm quang và biến mất. Sau đó là những đệ tử Yêu Kiếm Tông còn lại, cả Dương Lăng đều bay vào một cách dễ dàng, không bị kiếm ý khống chế. Tần Trần sớm đã nhìn ra được những thứ này, sau đó hắn nói với U Thiên Tuyết, đi, chúng ta cũng đi vào. Cùng với đó là Diệp Vô Đạo và Diệp Hiền Chất theo sau. Sau khi tiến vào cánh cổng kiếm quang, thứ Tần Trần nhìn thấy chính là một thiên kiếm trụ nối thẳng vào vực sâu của vách đá trong mây mù. Lúc này, tất cả mọi người đều đứng ở đây hướng về kiếm trụ phía trước với tên được khắc ở trên đó là Vô Thượng Kiếm Đạo Cửu Thiên Võ Đế. Thấy vậy, những võ giả ở đây lập tức bàn tán, đây có phải bách kiếm không? Có vẻ như bách kiếm đạo này đòi hỏi phải có kiếm thuật của riêng mình. Chỉ bằng cách kích hoạt đường kiếm, người ta mới có thể bước vào yêu kiếm truyền thừa. Nếu kích hoạt được nó, thì lập tức sẽ trở thành Cửu Thiên Võ Đế. Không biết mình có thể bước vào không? Ngươi nghĩ quá thể rồi, cho dù là thập đại kiếm đạo cũng chưa chắc lọt vào được chứ nói gì vô thượng kiếm đạo. Đến đây là hết tập 394 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.